Xin chào mọi người nha. Thì cái clip này mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng cái phần mềm eCount để mình chạy cái heatmap để mình biết được cái vị trí mình bố trí cái access point cho văn phòng mình nó hợp lý ha. Thì trước đây mình hay sử dụng phần mềm này lâu lắm rồi, mình không có sử dụng lại. Thì vừa rồi có một cơ hội để mình chạy heatmap cho một công ty. Thì nhân tiện đây thì mình cũng làm clip này để mình hướng dẫn mấy bạn những cái cơ bản ha. Lâu quá mình cũng quên rất là nhiều thứ, thành ra bây giờ mình cũng muốn làm cái clip này để sau này ví dụ có quên thì cũng có cái để mình xem lại ha, những cái cơ bản nhất để mình nắm ha. Rồi ok, đầu tiên mình sẽ cần cái phần mềm eCount. Ở đây mình có cái bản eCount, bản cũng cũ rồi bản này mình xin 11 ha. Ok, rồi đầu tiên thì mình phải có một cái layout của cái văn phòng mình cần triển khai cái access point. Thì giả sử đây mình lấy một cái văn phòng demo nào đó ha, văn phòng đó. Ok, đây là cái layout đó. Đây là những cái bàn làm việc ha. Rồi đây có cái thang máy, ở đây có cái nhà vệ sinh, đây là thang bộ lối thoát hiểm rồi ha đó. Thì mặt bằng thì đó là đâu đó khoảng 130 mét vuông ha. Thì đây có con số nè, ví dụ là từ cái cột này tới cái cột mốc này là 5,8 50 đó. Rồi như vậy là có một cái layout ha để mình test thử. Trước tiên việc đầu tiên mình là cần cái scale là để cho cái phần mềm nó biết là cái đoạn từ đây tới đây là 5,8 50 để nó có thể tính được cái tổng thể cái diện tích cho mình ha đó. Nó sẽ đi theo cái tỷ lệ của cái layout này. Thì mình sẽ bấm vô cái cây thước này ha, đó scale nè, bấm vô đó. Rồi sau đó mình phóng to lên chút ha, mình kéo cái đường từ đây kéo qua đây đó, kéo giữ chuột ha, kéo qua. Rồi mình sẽ gõ vô là 5,8 5 rồi mình enter ha, đơn vị là mét ha, enter. Rồi coi như là mình đã có một cái scale. Rồi tiếp theo là mình cần vẽ lại cái sơ đồ này để cho phần mềm nó biết là chỗ nào có cái vách gạch cao, chỗ nào có vách kính, hay chỗ nào có tường, dày bao nhiêu, để nó biết là với cái chất liệu như vậy thì cái sóng wifi nó bị cản như thế nào ha, nó bị cản bao nhiêu đó. Thì đây mình sẽ bấm vô cái phần này đó, mình bấm vô. Rồi ở đây nó sẽ có rất là nhiều loại ha đó, nhiều loại vật liệu đó. Ví dụ cửa nội thất trong văn phòng, cửa mà dạng gỗ đặc ví dụ hoặc là thép đó. Thì ví dụ như thép này đi là nó bị cản sóng là 13 nè đó, hoặc là cái thép này thì nó cản là 11 nè hoặc là thang máy thì nó cản tới 30 đó. Rất là nhiều ha. Rồi ok, thì giờ giả sử như mình không biết là cái vật liệu nó tên gì hay là chọn cái nào cho đúng thì đơn giản mình cứ lên ChatGPT hỏi nó ha. Ví dụ giờ mình hỏi bây giờ tôi văn phòng tôi là có cái sử dụng phá thạch cao, có khung xương thì cản sóng ở kênh 2.4 là bao nhiêu và kênh 5 là bao nhiêu đó, ví dụ ha, ví dụ nè vật liệu vách thạch cao có khung xương thì cản sóng 2.4 và 5 bao nhiêu dB ha, dBm ha. Rồi ok, đó vách thạch cao khung xương kim loại ha, 2.4 thì nó cản bao nhiêu đó, nó cản 5 tới 15, có lúc 20, 5 thì 10 tới 25 ha. Rồi ok, ví dụ giờ mình lấy con số trung bình là 12 13 gì đi ha. Rồi ok, mình quay lại đây
Thì ở đây giờ mình chọn bất cứ cái nào cũng được chân, không nhất thiết phải chọn đúng ha. Tại vì mình có con số cụ thể rồi, ví dụ mình chọn đại đây 13 nè, đó. Ví dụ ở đây mình có thể sửa lại ha, đó. Con số bỏ lên đi, đó. Ví dụ như 2.4 nó cản 15, đó. Rồi 5 nó cũng cản 13 đi, ví dụ vậy. Rồi 6 nó cản 13 ha, đó. Ví dụ mình thể đại vậy ha, đó. Hoặc là mấy bạn có thể ghép chung link lại với nhau là 15 hết, đó. Rồi xong cái bắt đầu mình vẽ ha, thì mình kéo. Ví dụ đây là cái lối đi vô toilet nè ha, thì mình kéo nè. Đó, bấm vô ha, kéo ở đây, buông ra, đó. Phải chuột cái dứt ra ha. Rồi ví dụ bên đây, đó. Rồi mình làm những bước này, ví dụ mình qua cánh cửa luôn, đó. Tại cửa vô toilet mình đóng lại mà, đó. Đó. Ở đây cũng vậy ha. Ví dụ mình có cái vật liệu gì khác chỗ này thì mình sửa lại ha. Ở đây mình làm nhanh thì mình cứ chọn hết một loại ha. Rồi ví dụ đây mình có ở đây nữa nè, kéo lên đây luôn, thang máy lên ha. Này hơi lố chút, xóa đi. Rồi kéo lại ha. Rồi ok. Rồi mấy cái cột này luôn ha. Đó, ví dụ mình tô luôn mấy cái cột đây, nó cột bê tông đó. Rồi ok ha. Đó. Rồi tiếp theo mình sẽ vẽ một cái bao cho cái văn phòng mình ha. Thì mình sẽ bấm vô đây. Đó. Trong đây có hai cái ha, một cái Area Tool nè, một cái Exclusion, cái mình sẽ chọn ha, bấm Area Tool. Rồi thì mình vẽ cái bao là cái vùng mình sẽ cần phủ với sóng wifi ha. Đó. Ví dụ mình vẽ bao ngoài. Đó. Rồi mình băng ngay luôn nha, không cần để cầu thang mình cũng không cần. Đó. Rồi mình băng ngay luôn. Rồi ok ha. Rồi tiếp theo mình sẽ exclude cái khu vực nào mình không có muốn phát sóng wifi. Ví dụ cái khu vực cầu thang mình không cần sóng wifi ra đó. Rồi mình chọn nó ha, rồi mình vẽ nó. Rồi xong. Rồi cái toilet này mình cũng chẳng cần có wifi trong đó làm gì, ví dụ vậy ha. Đó, mình có thể vẽ khu vực này mình include luôn. Đó. Rồi xong. Rồi cái thang máy này cũng chẳng cần wifi làm gì. Rồi bấm luôn. Rồi ok ha. Rồi cái cục chỗ này nữa nè, cái viết này nè, đó mình để mình bao nó, nhưng mình tới mình không cần. Rồi, mình để luôn ha. Rồi ok. Rồi vậy ha. Còn tiếp theo mình sẽ dùng AI để mình tạo ra các vị trí message board. Rồi mình bấm vô đây ha. Giờ đó. Rồi bấm Advanced xuống ha. Ok, bây giờ mình sẽ chọn cái loại wifi mình sử dụng. Rồi ví dụ ở đây mình sử dụng con Fuji, con này version 2 này ha. Rồi bấm vô đó. Rồi ok, tiếp theo mình sẽ chọn cái power ha, cái công suất. Thì ở đây mình sẽ chọn theo cái thực tế của mình. Tuy là cái dashboard nó có thể phát ra maximum là power là 20 ha, ví dụ 2.4 là 20, 5 là 20, nhưng mà trong thực tế nó còn phụ thuộc vô cái thiết bị nó bắt sóng ha. Ví dụ như laptop hoặc là điện thoại, thì ví dụ đối với laptop thì anten trên laptop nó tốt ha, thì khả năng bắt sóng của nó là từ 12 cho tới 15.
còn với điện thoại di động thì nó trong khoảng 8 thôi, trong khoảng 8 cho tới 12 thôi. Đó. Thì ở đây mình phải để con số mà trong thực tế mình sử dụng thiết bị gì. Ví dụ đây văn phòng mình chỉ có laptop với lại điện thoại, thì mình để 8 với 14 hoặc là 8 với 12. Ví dụ như băng tần 5 mình để 12, băng tần 2.4 mình để 8 hoặc là mình để 12 cũng được. Nhưng mà thông thường thì băng tần 2.4 mình để thấp hơn cái băng tần 5 ha. Mình phải thu hẹp, tại vì sóng 2.4 nó sẽ khoảng cách nó sẽ phát xa hơn cái sóng 5. Thông thường mình sẽ thu hẹp cái bán kính của cái sóng 2.4 xuống để con set point nó mới đẩy cái lên từ tần số 2.4 lên 5 ha. Thông qua cái chức năng mà band tiering đó, thì thông thường mình sẽ set 2.4 thấp hơn 5, nó thấp hơn khoảng gấp rưỡi. Ví dụ đây mình sẽ set 6, từ 6 cho tới 12 mình set ở giữa ha. 8. Rồi tiếp theo ở đây là cái trần nhà. Đó. Ví dụ mình mau cái con set point này lên trần, thì cái vị trí từ cái trần xuống cái mặt đất là bao nhiêu mét ha. Ví dụ là 2,7 m đi. Rồi ok. Rồi tiếp theo mình sẽ optimize cho cái gì? Optimize cho cái capacity và cho cái thiết bị mobile ha. Giờ ở đây mình sẽ sử dụng kênh nào đối với 2.4. ví dụ thông thường sử dụng là 161, chọn nó ha. Rồi đối với băng tầng 5 thông thường sẽ sử dụng ghép kênh ha, ghép 40 thôi. Đó. Rồi ok. Rồi tiếp theo mình sẽ chọn vô configure này ha. Rồi mình sẽ divide. Rồi bây giờ mục đích của mình là cái văn phòng mình dùng cho cái gì, dùng văn phòng bình thường hay là sử dụng cho hội họp hay là dùng cái như thế nào ha. Thì đây nó có những cái chọn đó. Ví dụ bình thường văn phòng mình chỉ là văn phòng sử dụng web email đó, thì sử dụng phần 2 tốc độ 2 m đó, mình chọn nó. Rồi ở đây là mình chọn cái thiết bị đó. Laptop thì thường laptop gì đó. Ví dụ thường laptop thì nó sử dụng cái chuẩn là 2x2 thôi hoặc 2.5 đó. Cái đây là số lượng client kết nối vô trong con wifi ha, cho con access point đó. Thông thường thì mình sẽ để 100 ha, tại vì bạn để càng thấp thì lúc mà nó render ra đó nó ra rất là nhiều, con wifi một độ rất là dày đặc, đôi khi nó sẽ làm treo cái máy luôn ha. Đó. Thì đối với văn phòng sử dụng bình thường thì nó khoảng 100 cho tới 200 ha. Đó. Rồi còn ví dụ những cái môi trường mà cần hội họp nhiều đó thì có thể là 50, hoặc là cần độ dày hơn nữa thì có thể xuống còn 20. Đó. Thì lúc đó nó cần cái máy tính mạnh chút, thì đây mình để 100 thôi, hoặc là 150 ha. Rồi ok, load lại ha. Rồi xong mình sẽ bấm create. Ok. Rồi lúc này máy tính nó sẽ tính toán ha, để đặt vị trí nào cho phù hợp. Đó. Rồi ví dụ đối với cái sàn này thì mình sẽ cần 4 con ha. Rồi nó cũng tính cho mình luôn là cái diện tích sàn này 113 m² nè. Đó, 113 m² ha. Đó. Đó. Thì sẽ cần khoảng 4 con ha. Rồi đây 4 con wifi. Rồi tiếp theo mình ẩn này đi ha, không cần hiện lên. Mình sẽ bỏ cái đó. Rồi ok, cần hiện những cái name thôi, mình nhớ cũng được đó, những cái name lên đó. Cái name con này con 4, con 1, con 2, con 3, và mình có thể đặt tên lại ha, cho theo thứ tự của mình đó. Rồi có con này như bị ốp sóng nè, ốp nè, bấm nó mình on lại ha, on. Rồi ok rồi ha. Rồi nó bị lỗi thôi, mình đóng cái phần mềm đi, mở lại, open lại cái dự án mình thì nó lên ha. Rồi giờ tiếp theo thì bây giờ nó đã hiện lên cái vị trí 4 cái con set point. Rồi ví dụ như nhu cầu của công ty mình thường văn phòng thì user cần bật sóng ở trong phạm vi từ 65 ha. Nói chung cái này là càng thấp thì nó càng tốt, cái sức mạnh sóng thôi.
ví dụ như công ty mình thì 65 là sử dụng ok bình thường ha. Còn ví dụ mình coi phim hay gì đó thì nhiều khi mình xuống phải cần 60, ví dụ vậy. Ví dụ như mình giảm xuống 60 thì có những cái vị trí này sẽ bị mất sóng nè. Vị trí này sẽ bị mất sóng đó. Còn như mình giảm xuống là 55 mình sẽ thấy vị trí mất sóng còn nhiều hơn nữa ha. Đó. Rồi, đối với sử dụng văn phòng bình thường thì thường là 65 ha. 65 kéo lên 65 ở đây đó. Rồi mình sẽ bấm vô đây ha. Rồi mình chỉnh vô cái detail này cho dễ nhìn ha, nó sẽ hiện lên cái dạng tổ ong mình sẽ dễ nhìn. Rồi ví dụ mình để chuột đây, rồi mình sẽ thấy ha, tại cái vị trí này nè đó, nó đang có những cái con access point nào đang phát sóng tới, và cái tần số cái sức mạnh á, của RSSI á, là nó bao nhiêu ha. Đó, ví dụ như tại vị trí này có con access point 03 nó đang có cái mạnh nhất, nó phát cái sóng mạnh nhất là âm 50. Tiếp theo là tới con 04 ha, nó tới âm 59 thì yếu hơn chút. Rồi con 02 thì âm 61, con 01 thì âm 97 thì nó nằm xa nhất ha. Đó, con 01 đây nè, đó, đây là con 01 nó nằm xa nhất, thì sóng nó phát qua đây thì nó bị yếu. Đó, nó bị cản bởi những cái này đó. Rồi ở đây mình lưu ý cái chỗ giả lập ha, thì cái đó có mình bấm vô đây nó sẽ hiện ra rất là nhiều ha. Thì ở đây mình sẽ sử dụng một vài cái quan trọng thôi. Đầu tiên là cái signal chain nè đó. Ví dụ mình bấm vô con wifi này mình sẽ thấy được là con wifi này khi mà nằm ở vị trí này thì nó sẽ phát sóng ra tới đâu ha. Đó. Ví dụ cái điểm sai nhất của nó nè là 65 đó. Đó là do mình chỉnh ở đây 65 nè, thì đây là cái điểm đó, phát ra sai nhất là 65, nó phát tới đây 65 đó. Ví dụ mình kéo con này mình di chuyển đi, cái này lỗi ha, lỗi chứ không phải nó mất sóng đâu, do phần mềm nó lỗi đó. Ví dụ mình lót lại phần mềm nó sẽ lên lại ha. Có không? Không luôn đó. Đó là đó. Ví dụ như con này đó, ví dụ mình kéo lên nè, kéo lên nó sẽ bị cản bởi cái này đó. Bị cản thì nó sẽ mất sóng cái này ha. Ví dụ mình kéo con này lên đó, thấy không, kéo này lên đó. Đó. Kéo qua đây nó khác nhau thấy không đó, bộ sóng. Ví dụ con này vậy, ví dụ như mình kéo ra đây mình che nó đi đó, còn thấy không, nó bị mất sóng cái này đi đó. Đó, nó không phát sóng được tới những điểm này đó, nó bị cái cột che này, sóng đây nó che cột che đây sẽ bị mất sóng đó, ví dụ vậy ha. Rồi bây giờ mình đổ bên lại không lưu ha, open lại. Rồi trước đó mình có lưu rồi ha. Đó, giờ mình mở lại thôi đó, cho nó hiện lại như cũ, như mà cái thằng nó chạy với mình ha, cái AI nó chạy với mình nó ra. Rồi tiếp theo cái mình cần quan trọng thứ hai là cái secondary ha, signal đó, cái sức mạnh là cái này nó cho mình biết là những cái vị trí mà sóng nó chồng với nhau để nó tạo ra một cái roaming ha. Đó, ví dụ như bạn đi từ vị trí này cầm laptop đi đâu đó, đi qua bên đây thì mình sẽ cần những cái vị trí nó overlap lên nhau để nó roaming đó, thì thường nó sẽ roaming ở trong cái khoảng là âm 67 với lại tới âm 70 là cái vị trí tốt nhất để hai access point nó roaming với nhau ha, nó tạo ra cái vùng chồng lấn để nó roaming đó. Thì khi mình mở cái secondary này thì mình sẽ thấy được những cái vị trí mà ở đó nó không có tồn tại cùng lúc hai con access point mà nó có thể overlap để nó roaming với nhau ha. Đó là những vị trí màu này ha. Giờ mình để ở đây mình sẽ thấy là cái con A01 nó đang âm 57 đó, mà cái con kế tiếp là 04 là nó tới âm 73 ha, là nó không roaming được, nó phải nằm trong khoảng 67 tới 70 thôi, mà tới 73 thì nó bị xa quá đó. Ví dụ con 04 này đó, nó bị cản bởi cái cột bê tông này ha đó, thành ra nó không có chồng bên đây được cho mình đó. Ví dụ ở đây mình sẽ dời nó qua chút, mình dời nó qua đây thì nó sẽ chồng lớn trên chỗ này ha.
Giờ mình dời qua chút xíu nè, đó mình thấy không, đó nghĩa là không phải lúc nào cái AI nó chạy cho mình nó cũng đúng ha, mình phải cần kinh nghiệm để mình khéo chỉnh lại ha. Đó rồi, ví dụ chỗ nào mình cần user roaming đi tới đi lui nhiều, cần có vị trí để nó chuyển đổi chuyển tiếp qua một cái con access khác thì mình phải lưu ý những cái vị trí đó ha. Đó, ví dụ như vị trí này đó, là không có sóng của hai con access để nó roaming được, nhưng mà ở trong đây nằm trong cái góc rồi, user ngồi vô đây thì cái con access này nó là con cover cái connection chỗ này rồi, giờ mình cũng không cần. Đó, mình chỉ quan trọng là những vị trí mà user hay di chuyển thôi ha. Đó. Rồi, ví dụ như vị trí này nè, đó là con này nó sẽ cover đó, chứ nó không roaming được, nghĩa là user đứng đây nó chỉ có thể kết nối tới con này thôi. Ví dụ con này có quá tải gì nữa nó cũng không có đẩy qua được cái con bên đây, tại vì nó không có kết nối được tới con này ha, nó xa quá, ví dụ vậy. Đó. Ví dụ mà mình muốn chồng lớn lên cái điểm này thì có thể mình sẽ kéo con wifi này cho nó đi ra ngoài đây chút xíu, thì lúc đó nó sẽ thấy được cái chỗ này, thì có thể nó sẽ chậm lớn lên được ha. Ví dụ đó, thấy không, đó nó có thể chậm lớn lên được. Đó. Còn vị trí này nè, nó ngay cái cột này, mình bỏ qua luôn ha. Đó, bây giờ mình chỉnh lại đó, mình thấy không, đó rồi, đó là cái thứ hai. Rồi tiếp theo cái thứ ba mình cần quan tâm nữa là cái cover blending ha. Đó, là mình bấm vô đây mình sẽ biết được là chỗ nào không có sóng, chỗ nào có sóng ha. Đó, ví dụ như ở đây nó bị sóng bị yếu chỗ này nè, sóng bị yếu. Đó, nó bị yếu ha. Đấy, có thể do con này đó cũng không đúng, giờ mình kéo mình di chuyển con này để mình tìm cái vị trí phù hợp hơn. Bạn thấy cái vòng tròn không, đó mình sẽ kiếm chỗ nào nó có thể cover hết cái khu vực đó, cái bàn làm việc của user ha. Đó, ví dụ mình sẽ kiếm rồi, ví dụ vị trí này rồi, ok, thấy ổn hơn rồi ha. Đó, nó có thể che được cái bàn làm việc này, đại khái như vậy ha. Đó. Rồi bây giờ mình bật qua lại cái second coi mình có thấy nó có thay đổi gì không. Đó rồi, vẫn còn tốt ha, cái vị trí này không có con export thứ hai hỗ trợ thôi, không sao hết. Đó. Rồi tiếp theo cái kế tiếp là cái liên kết giữa các export, mình bấm vào đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ được cái vùng phủ sóng, cái này sẽ giúp mình làm gì, tinh chỉnh cái công suất phát sóng sao cho nó phù hợp ha. Đó, để mình chia tải cho các export nó đều hơn. Rồi ví dụ ở đây mình thấy gì, cái vùng màu xanh lá cây này nó lớn quá ha, nó lớn quá, đúng ra là cái khúc chỗ này nè nó phải thuộc cái con 01 này thôi, mà giờ hiện tại con 04 này nó đang chiếm luôn. Đó, thì một là mình dời cái con này 40 lên chút xíu, hai là mình chỉnh cái công suất phát của cái con 04 này nhỏ lại một chút để nó thu hẹp cái bán kính. Nhưng mà nếu mà mình chỉnh cái con 04 này nhỏ lại thì vô tình là nó bị mất cái khúc này luôn. Thì ở đây giải pháp của mình là mình dời con access point lên chút ha. Đó, dời lên nhưng mà mình không ra sao cái cột ha, để giống như nãy có nói là nó phải overlap được cái chỗ này. Đó, mình dời lên chút. Đó. Đó, mình thấy nó thu hẹp lại không. Đó. Đó. Bây giờ mình về qua đây chút là ra sau cái cột là một lát nữa là nó không thấy phía dưới. Đó. Đó, mình chỉnh lại coi lại cái second coi mình thấy nó có bị mất không. Rồi không bị mất ha, bây giờ mình tắt cái nem đi. Rồi cho dễ thấy ha. Rồi nó vẫn còn không thấy khúc này. Đó. Đó. Nhưng mà kéo lên thì cái khoảng mà nó overlap cái này nó bị mất đi khá nhiều ha, thì cũng không quan trọng cái này lắm ha. Ok rồi mình quay lại cái này, rồi cảm thấy cũng vừa vừa ha, hòm ha. Ok. Đó. Rồi ví dụ cái bàn này đi, nó hơi bị lỡ cỡ giữa hai bên. Đó, một mình kéo con này qua đây chút, kéo qua thì mất chỗ này, ví dụ vậy. Thì nếu mà mình hy sinh chỗ này thì mình sẽ kéo, còn ví dụ mình muốn đây thì mình sẽ tăng cái độ phát sóng nó lên chút. Đó.
như nãy mình nói là nó từ máy tính thì nó từ tới 15 đúng không, thì mình bị 12 đó. Ví dụ mình sẽ tăng lên 4, mình cứ tăng quá nha đó, tăng quá thì thực tế các laptop nó cũng chẳng kết nối được tới, sai vậy ha. Rồi 14 đi đó, thấy không đó, nó lấn qua lại rồi nè, thấy không đó. Rồi mình giảm xuống chút xíu tại 13 thử coi đó, 13 thấy ok hơn ha. Rồi mình nhớ lưu ý quên nha, mình đang chọn cái băng tầng 5 nha, qua 2.4 đó. Rồi, tiếp theo tới con này đó, con này thì đang lớn qua đây nhưng mà chưa qua hết ha đó. Thì một là mình nhích con này lên chút, nhích lên chút cho nó qua khỏi cái mép này, ví dụ vậy ha, nhích lên chút đó. Rồi đồng thời để kiểm tra lại cái second qua lại mình xem coi nó có ổn không, nó vẫn còn cover được chỗ này ha, cũng ổn rồi. Rồi mình quay lại nó rồi, ok, vậy coi như là client ở khu vực này thì nó sẽ tập trung nó kết nối với con này ha. Client ở khu vực này nó sẽ tập trung nó kết nối với con này đó. Bây giờ mình chia được 4 khu vực tổng thể rõ ràng hơn rồi ha đó. Đó. Rồi như vậy là đây là mình chỉ quan trọng 4 cái thông số signal trend nè đó, cái này cái second chứ, cái second nè, tiếp theo là cái liên kết này, tiếp nữa là cái này cái độ phủ đó. Mình quan trọng nhất là 4 cái đó thôi ha đó. Rồi mấy bạn dư thời gian có thể tìm hiểu thêm những cái còn lại ha. Đại khái ở đây mình chỉ cần quan trọng cái đó thôi. Rồi mình sẽ bấm vô expect đó. Rồi, mình sẽ xem nó nói nè đó, 99% ngon lành, second đó, signal second là cái mình chọn ở đây là 96, là cái độ phủ nó trên 90 là đẹp rồi ha, nói chung là trên 90 đó. Rồi ok, rồi cái channel, cái độ nhiễu này nè là mình không cần quan tâm ha. Cái độ nhiễu này là do là mình chỉnh cái thông số của cái channel phát sóng nó bị trùng nhau giữa mấy con thôi, cái đó không quan trọng lắm, đó mình chỉnh lại thôi, mình chỉ cần chỉnh lại. Ví dụ đây nè, ở đây mình thấy là không bị nhiễu đúng không. Rồi bây giờ mình bấm vô đây, rồi ví dụ ở đây, ví dụ mình bấm vô con này, edit đó, view cái channel đó đi, giả sử mình cho nó chồng nè rồi 36 157 100. Bây giờ giả sử mình hai con này mình cho nó trùng 36 là con số 1 con này trùng 36 đi rồi con này giờ mình sửa lại trên nó là 36 cho nó trùng ví dụ ha đó. Bây giờ mình bấm vô expect nè đó, anh thấy không, nó báo có số 2 rồi đó, hai con nó gần nhau nó bị trùng với kênh đó. Thì cái này là do mình sửa lại thôi chứ không quan trọng đến phần phát sóng ha đó. Đó. Rồi về đơn giản vậy thôi đó. Rồi bây giờ mình đi, rồi bây giờ giả sử mình bỏ bớt một con này ha, bỏ bớt con này đi, ví dụ khoan bây giờ mình sẽ thử cái kênh 2.4 cho mấy bạn thấy luôn ha, 2.4 nè. Rồi vô cái liên kết này đó, mình thấy sao đó. Nếu mà sử dụng con tầng 2.4 là cái con này nè, nó cover một cái bán kính rất là rộng ha đó. Thì có thể mình sẽ giảm cái power của nó xuống đó. Ví dụ con 2.4 này mình đang để tới 14 luôn nè đúng không đó. Bây giờ mình giảm xuống còn 6 thôi đó, thấy không, 6 là nhỏ quá đó. Mình tăng lên chút 8 đó. Thì sau này thực tế mình cũng chỉnh trên cái wifi giống vậy ha đó, ví dụ vậy
ở giữa con này có thể giảm xuống chút, mình đặt 7 đó, hoặc là 6 thử coi, 6 hợp lý hơn không? Đó, 6 thì hợp lý hơn không? Đó, cái phục của nó ok hơn. Đó, thằng này nó sẽ cover dòng này. Đó, đẹp hơn rồi đúng không? Đó, 2.4. Ok, rồi đại khái là vậy ha. Rồi bây giờ giả sử mình xóa con này. Đó, các bạn thấy không? Cái con này nó bay cover hết cái đống cái này luôn. Đó, nghe không? Là không đúng đúng không? Mình để gì đây dễ nhìn hơn. Đó, là coi như mình bị thiếu, mình bị thiếu. Tại sao mình bị thiếu? Đó, tại vì khoảng cách ở đây tới đây xa quá. Đó, thông thường thì bán kính mà nó đẹp nhất để phát cái sóng bắn tầng 5 thì đâu đó nó khoảng 5 mét trở lại ha. Đó, còn bắn tầng 2.4 thì nó đâu đó khoảng 8 10 mét, còn 5 thì cứ giá 5 mét thôi. Thì ví dụ ở đây mình sẽ bấm vô đây, mình sẽ coi khoảng cách bao nhiêu. Ví dụ mình bấm vô đây, kéo vào tới đây, nó tới 8 thước được đúng không? Đó, 5 thước thì nó vòng vòng tới đây thôi. Ví dụ 5 thước nó tới đâu? Bán kính 5 thước. Đây nè, 5 thước. Đó, 5 thước nó chỉ tới đây thôi. Đó. Đó. Nó 5 thước nó chỉ bán kính nó vòng vòng tới đây thôi, tại nó đẹp nhất cho băng tầng 5 ha. Đó, mà thời buổi giờ băng tầng 2.4 nó nhiều lắm. Đó, thông thường phải sử dụng băng tầng 5 chứ không sử dụng 2.4 để giúp những cái thiết bị cũ hoặc là một bức đệm để thiết bị khi mình chạy tới gần thì nó sẽ đẩy lên 5 cho mình ha. Đó, chứ giờ hiện tại nếu mà trong công ty mình không có những thiết bị cũ, mình có thể bỏ luôn cái 2.4 cũng được ha. Rồi, đó, như bạn thấy là đây ta thấy 8 mét là quá xa. Để con wifi này nó có cover thì cái client những vị trí này thì rất là xấu ha. Đó. Đó. Dù là khi mà mình coi cái signal trend đó. Đó, mình thấy là cái con này nó có thể phát tới đây. Đó, và user đứng đây. Đó, vẫn thấy được là 66, nhưng mà trong thực tế thì nó khác ha. Đó, nó không hoàn toàn nó như trong thực tế. Đó, thì cái này là một phần cái kinh nghiệm thôi. Đó. Đó, thì đừng để cái lên xa quá mà nó đeo bám vô cái con này ha. Đó, nó sẽ làm giảm cái performance của con này thứ nhất, và cái trải nghiệm của user ở vị trí này cũng không tốt. Đó. Ha. Đó. Đó. Thì ở đây mình nên có thêm một cái con asset boy ở đây để cover cái khu vực này. Thì mình cứ nhớ là bán kính 5 thước là đẹp nhất. Đó. Rồi, ok. Rồi, như vậy là cái bài hướng dẫn của mình tới đây là hết ha. Thì hy vọng mọi người tự tìm hiểu thêm những cái chức năng khác. Đó. Đây còn cái là mình có thể export cái image nha. Đó. Hoặc là mình có thể export ra dạng report đó để gửi cho đối tác hay như thế nào đó. Rồi, ok. Mình chủ yếu mình làm cái clip này một phần để mình nhớ lại cái kiến thức cũ của mình, với lại sau này quên có thể mở ra xem lại ha. Một phần là hy vọng các bạn có thể khi mà tìm hiểu cái cách mà đặt bố trí cái asset boy thì nó giúp các bạn ít nhiều ha. Rồi, cảm ơn các bạn. Bye bye.